Gã ăn xin thường xuyên đến ăn cơm miễn phí, giờ lại muốn theo tôi đánh nhau. Chỉ có mày gây gộp thế thôi. Chỉ cần cơn gió thổi qua là làm mày ngã đấy. Nhanh lên cho tôi xin tiền đi, có trái tim đó thì trả tiền cơm đi. Béo à, đừng nói vậy. Anh trai, anh biết em đi làm gì không vậy? Đám kia không phải là người tốt đâu. Nghe tôi nói, Mạc Hạng duỗi người. Rồi anh chậm rãi thốt ra một câu. Vì tôi cũng rảnh mà. Miễn sao cho tôi một bữa rượu thịt no nê là được. Chỉ một bữa rượu thịt thôi sao? Miễn sao anh bảo vệ an toàn cho anh Tòng. Còn chúng tôi mở đến bao giờ thì nuôi anh đến đó. Được rồi, chúng tôi đồng ý đấy. Vậy ok, thực ra tôi cũng chẳng dự định dựa vào Mạc Hạng đâu. Nghĩ có thêm một đồng đội nữa cũng tốt hơn. Nên chúng tôi bắt xe đến quán của Trương Lục Vĩ. Hôm giày nghe nói anh thường bị đánh. Mạc Hạng hỏi một cách ngại ngùng. Tôi thấy xấu hổ muốn nhảy xuống xe. Người thấp cổ bé Hạng thường bị ăn hiếp. Nếu có dịp thì tôi dạy anh vài chiêu đánh người, tự vệ cũng ổn. Haha, cảm ơn. Mạc Hạng nhìn tôi bằng ánh mắt lạnh lùng không nói gì. Rõ ràng cậu ấy nhận ra sự khinh thường của tôi. Chúng tôi nhanh chóng đến cửa quán rượu. Ngoài cửa có vài anh chàng mặc vest, rõ ràng là đàn em của Tần Cối. Vừa đi tới, tôi và Mạc Hạng liền bị chặn lại. Đây là nơi đã đặt trước. Các cậu đi chỗ khác đi. Vừa dứt lời, Mạc Hạng liền bắt lấy cổ tay anh ta. Chỉ thấy hắn siết mạnh, người vệ sĩ liền quỳ xuống đất. Anh chàng này mạnh thế à? Có phải là cao thủ ẩn danh không? Trông thấy cảnh này, tôi ngây ra tại chỗ. Đúng lúc này, giọng nói của Tần Cối vang lên, cho phép họ vào. Hai băng nhóm trong quán rượu căng thẳng đối đầu. Một băng là Trương Lục Vĩ và đám đàn em. Băng kia là Tần Cối và Trần Mậu, Trần Thân. Em trai, Trương Lục Vĩ nhìn thấy tôi đến, hối hả chạy tới. Chuyện gì xảy ra? Họ nói hôm qua chúng tôi đánh Trần Mậu, hôm nay bọn họ đến đòi phải giải thích. Đòi giải thích mà có đông người thế này, còn cho không được một lời giải thích sao? Nếu không được thì đóng cửa đánh chó. Trương Lục Vĩ cau mày im lặng. Nếu muốn nói lời tình cảm với hắn bây giờ thì cũng không dám. Võ Tòng, mày tính là thứ gì? Thời xưa tôi ra ngoài làm ăn thì mày còn trong bụng, mẹ mày đọc kinh chứ gì. Mày còn chưa mọc râu xong mà dám nói những lời điên rồ. Mày có phải muốn nói kinh nghiệm của mày nhiều hơn sao? Xin lỗi, tôi không phải người trong nghề của mày đâu. Tôi không công nhận thứ đó. Hoặc là mày đi, hoặc là sẽ bị đuổi ra ngoài. Tự chọn đi. Tôi đối mặt với ánh mắt sát nhân của Trần Mậu. Trước kia tôi có thể còn do dự, nhưng sau khi trải qua sinh tử, bây giờ tôi không sợ ai cả. Tôi lại bước tới gần họ vài bước. Mày điếc à hay là câm à? Tao bảo mày đi mà không mau đi à? Nhanh lên và ra khỏi đây. Thằng này láo. Trần Thân tức giận, hắn ta lao tới và đấm vào mặt tôi. Nói thật lúc ấy tôi cũng chỉ biết làm liều. Một bóng người bất ngờ xuất hiện trước mặt tôi. Mọi người chưa kịp phản ứng, Trần Thân bị đẩy bay ra xa. Mày là ai? Thì ra là do Mạc Hạng ra tay. Anh ta thậm chí còn không nhìn Tần Cối. Lúc ấy tâm trạng tôi vừa sợ vừa mừng. Việc Mạc Hạng ra tay cũng khuyến khích Trương Lục Vĩ. Võ Tổng muốn tha cho mày một mạng, nhưng mày cứ không chịu nghe, muốn tìm cái chết. Vậy thì hãy làm thỏa mãn ước nguyện của mày. Tiểu Hổ hốt xác bọn chúng cho tôi. Trương Lục Vĩ ra lệnh. Tiểu Hổ và 10 mấy tay sai lao tới, trực tiếp đánh cho cả hai anh em Trần Mậu không cử động nổi. Trần Mậu ơi, tương lai gặp lại tao, mày phải tránh thật xa. Nếu không, mỗi lần gặp mày tao sẽ đánh mày. Trương Lục Vĩ vẫy tay, mấy tay sai liền đi lại, muốn ném hai anh em Trần Mậu ra ngoài. Lúc này Tần Cối bất ngờ ném ly rượu vỡ tan, mặt đầy vẻ sát khí nói. Trương Lục Vĩ, tôi thấy ông đúng là giả mù rồi, dám nghe theo Võ Tòng. Hắn là cái gì? Con không bảo vệ được đàn bà của mình, mà còn bảo vệ mày, dám động đến người của tao trước mặt tao. Tao thấy mày muốn chết rồi. Nghe hắn nói lời đụng chạm tới Kim Liên, tôi tức khắc lao tới, trực tiếp tát một phát vào mặt Tần Cối. Dám động tay vào tao, tao sẽ cho mày biết cái tát này trả giá như thế nào. Nói xong Tần Cối liền lấy điện thoại ra, sắp gọi cho ai đó. Đúng lúc này, điện thoại của tôi reo, là cuộc gọi của Trần Hải. Võ Tòng, tìm được bằng chứng gây án của Tần Cối rồi, có ghi âm trong điện thoại của Kim Liên. Kim Liên bắt đầu ghi âm khi cô ấy đến câu lạc bộ. Mọi lời nói của Tần Cối đều rõ ràng. Ghi âm bằng điện thoại. Liệu rằng tối qua, trước khi Kim Liên bất tỉnh, chỉ muốn nói điện thoại có ghi âm, nhưng chỉ nói ra một chữ cái đầu, người đã bất tỉnh. Khi nghe chuyện này tôi cũng vui mừng khôn xiết. Thế lực của nhà họ Tần rất mạnh, mối quan hệ cũng rộng rãi. Nếu nhà họ Tần biết có ghi âm, chắc chắn sẽ nghĩ cách cướp ngay. Chú phải cất giữ kỹ đoạn ghi âm, sẽ có người đến lấy. Gác máy, tôi gọi cho Ngọc Trinh, bảo cô ấy thông báo cho Lưu Tiểu đến lấy ghi âm. Đây là sau khi Tần Cối gọi điện xong. Võ Tòng, nếu bây giờ mày đầu hàng, tao vẫn có thể suy nghĩ xem có nên cho mày một lối thoát không. Đầu hàng thế nào? Chỉ cần mày đồng ý hai điều kiện này, tao mới tha cho mày. Còn nếu tôi không đồng ý thì sao? Mày đã xúi giục Trương Lục Vĩ phạm tội, hành vi gây án cực kỳ ác độc. Tao đã báo cảnh sát rồi. Võ Tòng, tao khuyên mày nên suy nghĩ kỹ hơn, đừng đánh cược mạng sống của mình. Tần Cối, tao khuyên mày nên sớm đầu thú, cố gắng được khoan hồng khi thành thật khai báo. Nếu không thì những việc mày đã làm, đừng nói 3 hay 5 năm, sợ rằng cả 10 năm, 8 năm cũng chưa chắc ra được. Võ Tòng, thực ra mày là người tài, thật có dũng khí có trí lực. Chỉ tiếc mày xuất thân nghèo khó, dẫu có tài năng, nhưng không có sân khấu để bày tỏ tài năng. Nhưng chỉ cần mày phục vụ tao, tao bảo đảm cho mày sau này phát đạt phi thường. Nói như vậy tao cũng phải cảm ơn mày. Chỉ tiếc bây giờ nói chuyện này đã muộn. Thù Kim nên tao phải trả. Võ Tòng, tao cho mày mặt mũi rồi. Võ Tòng, vậy mà mày muốn chết.
thì thiếu gia thành toàn cho mày. Cũng chính lúc này, bên ngoài bất ngờ vang lên tiếng còi xe cảnh sát gấp gáp. Ha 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 Võ Tòng, cơ hội đã cho mày rồi, là mày không trân trọng, vậy thì đừng trách tao. Trần Mậu tỉnh lại. Võ Tòng, lần này tao chắc chắn sẽ không tha cho mày. Trương Lục Vĩ nghe tiếng còi cũng hoảng hồn, hướng về phía tôi, ánh mắt không yên. Tôi không biết những cảnh sát này do Tần Cối gọi, hay là đến bắt Tần Cối về hỏi cung. Rất nhanh, vài người mặc đồng phục cảnh sát bước vào. Người dẫn đầu là một cảnh sát nam khoảng 40 tuổi, mặt hình chữ điền, mày rậm mắt to, trông có vẻ rất ngay thẳng. Chuyện gì xảy ra ở đây? Người bị đánh là ai? Anh ơi, là chúng nó đánh tôi đấy, chúng nó là băng đảng ngầm. Anh ơi, mau bắt hết chúng nó lại. Chúng nó đến đây gây rồi đấy, cũng chúng nó đánh trước. Camera an ninh đã ghi lại hết. Chúng tôi không phải là người xấu, mà là người làm ăn chân chính. Ha ha, người làm ăn chân chính, đây là điều buồn cười nhất tôi nghe trong năm nay. Điện thoại báo án là do tôi gọi. Khi chúng nó đánh người, chúng tôi đều ở đó. Tất cả chúng tôi đều là nhân chứng. Chúng nó mới là băng đảng đen thực sự. Mau bắt tội phạm đi. Nhưng cảnh sát tên Phương Chí Trung lại không tin lời họ. Trước hết anh ấy đến gần Trần Mậu và Trần Thân. Thương tích nghiêm trọng không? Cần gọi xe cứu thương không? Anh ơi, tôi cảm thấy mình sắp chết rồi. Trần Mậu nói yếu ớt. Trần Thân cũng bảo, tôi cảm thấy đau khắp người anh cảnh sát ơi. Chấn thương có nghiêm trọng không? Cần gọi xe cứu thương không? Nhưng tôi lại có ấn tượng rất mạnh về hai anh em nhà các anh. Lúc tôi mới làm cảnh sát, thì hai anh đã là những nhân vật có ảnh hưởng ở thành phố Long Thành của chúng tôi. Khi ấy các anh có vi phạm pháp luật. Tôi gặp các anh khi làm nhiệm vụ. Các anh đã làm nhục tôi ra sao? Các anh có còn nhớ không? Nghe vậy, khuôn mặt hai anh em Trần Mậu đột nhiên thay đổi. Trần Thân nhíu mày. Anh chính là cảnh sát mới vào nghề khi ấy. Xem ra trí nhớ của anh cũng không tệ. Tôi đã âm thầm quyết tâm sẽ bắt giam các anh một ngày nào đó. Nếu không, tôi không xứng đáng mặc đồ cảnh sát. Các anh bị bắt giữ. Hai cảnh sát trẻ tuổi lập tức đeo còng tay, bắt hai anh em Trần Mậu. Hai anh em Trần Mậu hoảng sợ không ngờ sự việc này. Cái này sai rồi. Trần Mậu lo lắng nhìn Tần Cối. Lúc này khuôn mặt Tần Cối cũng rất bất thường. Phương Chí Trung, ý anh muốn nói gì? Họ là nạn nhân. Bọn này mới chính là kẻ gây án. Anh bắt nhầm người rồi. Tôi yêu cầu anh thả người ngay. Nếu không tôi sẽ kiện anh. Tần Cối kiêu ngạo nói. Tần Cối, trước hết hãy lo cho bản thân đi đã. Phương Chí Trung vẫy tay. Trần Mậu và Trần Thân bị đưa ra ngoài. Lúc này điện thoại của Phương Chí Trung reo lên. Là đội trưởng Lưu. Anh nói sao? À, tôi đang ở hiện trường. Đưa người tới ngay lập tức à? Các anh chuẩn bị tiếp nhận đi. Tôi nghe Phương Chí Trung nói với đội trưởng Lưu. Tôi đoán có thể là điện thoại của Lưu Tiểu. Quả nhiên là vậy. Sau khi Phương Chí Trung cúp máy, ánh mắt Phương Chí Trung thoáng chốc khóa chặt vào Tần Cối. Tần Cối, tôi vừa nhận được một cuộc gọi liên quan đến anh về vụ án hôm qua xảy ra tại câu lạc bộ. Cần anh phối hợp điều tra. Đi theo chúng tôi một chuyến được không?